5 minutes later. Do mình không có file design của dép Lào nên mình đang chụp màn hình lại rồi quăng lên Figma nên sẽ không có các thông số như padding, width hay tên như bình thường. Mọi người thông cảm nha. Mình sẽ cút tương đối thôi chứ không hoàn toàn giống design được nha. Cho bạn nào chưa biết thì app 3 là cái phần ở trên đầu của app, cái màu xanh xanh nè. Thường thì người ta sẽ đặt những chức năng như tìm kiếm, thông báo ở phần app 3 để người dùng dễ nhận biết và thao tác. Các bạn đang thấy bên trái là cấu trúc của một app 3 thông thường do Flutter quy định, gồm các thành phần như leading, title và action. Thông thường leading sẽ là các icon như hamburger để điều hướng, hoặc là icon search như dép Lào. Phần title sẽ là phần text hiển thị tiêu đề của trang đó. Phần action sẽ là các icon để điều hướng mình sang một hành động hoặc trang khác. Rồi bây giờ vô code luôn nha. Mình đã init source code và sơ thúc một số result cần thiết để code. Các bạn có thể vừa xem vừa code chung với mình luôn nha. Nếu bạn nào cần giải thích code hoặc có chỗ nào chưa hiểu có thể comment bên dưới để mình giải đáp hoặc lên viết giải thích cụ thể hen. Invincible. Đừng quên cho mình xin một like và một like. Xin lỗi, một like và một share và nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ mình nha.